Bước 1. Học sinh chia đất nặng thành các phần nhỏ đều nhau để dùng làm điểm nối giữa các que. Phân chia thanh xiên que theo tỷ lệ mong muốn. Bước 2. Học sinh sử dụng đất nặng để kết nối các thanh xiên que, tạo thành kết cấu tòa nhà theo ý tưởng của nhóm. Bước 3. Hoàn thành sản phẩm và các nhóm chuẩn bị thử nghiệm độ bền của tòa nhà trên bàn mô phỏng độ rung lắc. Hướng dẫn thử nghiệm. Dùng tay lắc nhẹ hai bên mép bàn mô phỏng theo chiều ngang. Có thể thử rung theo các mức, nhẹ vừa mạnh. Nếu có thể, cho mô hình chịu đựng rung lắc trong 10-15 giây mỗi mức độ.